đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Hiện tại, show Anh trai theo đuổi ánh sáng phiên bản ăn theo từ chương trình Tỷ tỷ đạp gió rẽ sóng đã chính thức ra mắt. Dương Mịch, Kim Thần cùng Trịnh Sảng trở thành khách mời trong những tập đầu tiên, thu hút rất nhiều sự chú ý của khán giả. Bên cạnh những tiết mục trình diễn của các nam minh tinh thì màn vạ miệng của Trịnh Sảng khiến cư dân mạng thảo luận, tranh cãi nảy lửa trong hậu trường. Chương trình Anh trai theo đuổi ánh sáng, Trịnh Sảng đã hỏi Casper chữ Hiểu Tường về việc hẹn hò với người đẹp Kim Thần trong show Tình yêu của con gái ba. Lúc này, nam diễn viên Đỗ Thuần mới hài hước cho biết cậu ấy bị loại rồi em ạ, anh và cô ấy thân nhau lắm, nên anh biết rõ Casper không phải gu của Thần đâu. Tiếp nối câu chuyện của đàn anh, Trịnh Sảng bất ngờ thốt lên, vậy ai là gu Kim Thần, có phải là Đặng Luân hay không? Câu hỏi của sao nữ yêu em từ cái nhìn đầu tiên khiến Dương Mịch, Đỗ Thuần, Casper và nhiều nghệ sĩ khác sửng sốt. Phải nói lảng sang chuyện khác, trên mạng xã hội, khán giả tỏ ra khó chịu vì Trịnh Sảng quá kém duyên. Nhưng ai theo dõi giới giải trí Hoa ngữ đều biết rõ rằng Đặng Luân và Kim Thần là tình cũ của nhau, cả hai từng có thời gian hẹn hò nhưng kết thúc không mấy êm đẹp. Năm 2019, Kim Thần thậm chí còn ấn like một bài viết chỉ trích Đặng Luân là mẫu bạn trai xấu tính, phũ phàng với bạn gái cũ. Vì vậy, việc Trịnh Sảng bất ngờ khơi lại chuyện cũ của đồng nghiệp khiến nhiều người không hài lòng, thế nên chuyện nhắc đến Đặng Luân hay Kim Thần trước mặt đối phương là một vấn đề rất nhạy cảm và khiến người trong cuộc cảm thấy khó xử. Do vậy, sự cố vạ miệng này của Trịnh Sảng hứng chọn những lời chỉ trích của cộng đồng mạng. Sau khi trở thành tâm điểm của dư luận, Trịnh Sảng bất ngờ đăng bài viết xin rút lui khỏi chương trình Anh trai theo đuổi ánh sáng, xin lỗi nhiều, thực sự rất xin lỗi, tôi sẽ thu xếp không ghi hình sâu nữa. Rạng sáng hôm nay 2 tháng 3 giờ sáng, Trịnh Sảng tiếp tục đăng hai bài viết chính thức công bố mình tạm biệt show Các Anh trai theo đuổi ánh sáng, nói mình chưa ký hợp đồng, chỉ là tạm thời thay thế cho người khác trong tiết mục mà thôi. Cụ thể bài đăng như sau: em biết mình không phải quan sát viên đủ tư cách, cũng thật đáng tiếc không thể cùng các anh trai đi đến cuối cùng, em đảm bảo sẽ không chỉ ngồi sau TV xem các anh trai ngốc đâu, các anh là đẹp trai nhất, em chưa từng nghi ngờ về điều đó. Chúc các anh trên sân khấu theo đuổi ước mơ, có cơ hội sẽ cùng nhau hợp tác nhé. Và bài đăng thứ hai, chương trình này và tôi ngoại trừ bộ phận tạo hình thì không có ràng buộc nào khác. Xin mọi người đừng lấy công việc thường ngày làm lý do chối bỏ tôi. Trước khi chương trình bắt đầu một tuần, tôi nhận được thư mời, tôi tưởng rằng mình chỉ tạm thời thay thế người khác. Tôi hiểu mình không phải sự lựa chọn đầu tiên, tôi biết giá trị của mình có thể giúp đỡ chương trình, chỉ có hai chữ tôi đã nỗ lực rồi. Nếu như các bạn bằng lòng tìm hiểu tôi, thì sẽ biết rằng tôi không có hóng hớt tò mò đến thế. Sau bài đăng sẽ rời show của Trịnh Sảng thì một số anh trai đang tham gia chương trình là Phù Long Phi, Lưu Duy, Ngũ Gia Thành, Ngải Khắc Kiệt Ni, Vương Đông Thành đã share lại bài đăng của cô và bày tỏ dù tiếc nuối nhưng vẫn ủng hộ quyết định, cảm ơn Tiểu Sảng thời gian qua đã quan tâm họ. Theo Sina, tối 26 tháng 12, trong lúc Vương Nhất Bác quay phim ở Hoành Điếm, đã bị một kẻ nặc danh bảo an ác ý với cảnh sát. Sau khi nhận được tin báo, cơ quan chức năng đã lập tức đến phim trường tiến hành kiểm tra Vương Nhất Bác khiến mọi người hoang mang. Kết quả điều tra cuối cùng chứng minh sao nam Trần Tình Lệnh trong sạch. Zayo Entertainment tuyên bố đây là một hành vi vi phạm pháp luật và vô cùng ác ý khi cố tình báo án giả. Sau khi vụ việc xảy ra, phía công ty quản lý của Vương Nhất Bác đã giao cho luật sư toàn quyền giải quyết sự việc, đồng thời họ đã liên lạc với cảnh sát và sẽ nhanh chóng xác định kẻ báo án giả, truy cứu trách nhiệm đến cùng. Vương Nhất Bác cũng rất sốc và tức giận trước sự cố này. Lần đầu tiên anh chuyển tiếp xe bài viết từ phía công ty với dòng trạng thái: cái ác không thắng được chính nghĩa, cái ác không thắng được chính nghĩa, cái ác không thắng được chính nghĩa, người thích tôi hay là ghét tôi cũng phải tuân theo pháp luật, tuân theo pháp luật, tuân theo pháp luật. Zayo không nói cụ thể về nội dung báo án giả từ kẻ nặc danh, thế nhưng theo một số nguồn tin đang lan truyền trên mạng, khi cảnh sát tiến vào điều tra thì bên cạnh có cả bác sĩ. Nhiều dân mạng suy đoán chắc có lẽ kẻ báo án giả đã báo cáo với cảnh sát tố giác Vương Nhất Bác dùng chất cấm. Theo pháp luật của Trung Quốc, hành vi báo án giả có định hướng rõ ràng, nhằm ý đồ ác ý sẽ vi phạm luật hình sự, người vi phạm sẽ bị phạt tù có thời hạn không quá 3 năm, tạm giữ hoặc giám sát hình sự. Nếu gây hậu quả nghiêm trọng thì có thể bị phạt tù trên 3 năm nhưng không quá 10 năm. Bản thân sao nam 23 tuổi cũng thể hiện thái độ phẫn nộ trên mạng xã hội. Mong rằng người thích tôi và cả những người ghét tôi hãy tuân thủ luật pháp. Khi là người của công chúng có lẽ anh ấy không được thể hiện sự tức giận, mà phải luôn duy trì hình ảnh đẹp của mình trong lòng khán giả. Nhưng người hâm mộ thì khác. Người hâm mộ của nam nghệ sĩ có quyền thể hiện thái độ tức tối và đứng ra để bảo vệ cho thần tượng của mình. Nhưng lần này Vương Nhất Bác đã thật sự tức giận.
và anh ấy đã rất hợp tác làm việc với công an, đồng thời anh và công ty cũng muốn công an giúp mình điều tra kẻ đã cố ý vu khống hãm hại mình là ai, có thể có những ác ý có thể bỏ qua được. Nhưng với sự ác ý cố tình hãm hại người khác như vậy thì không thể tha thứ được. Khi anti-fan không thích Vương Nhất Bác thì có thể đăng bài chửi anh ấy. Nhưng làm những việc như thế này thì thật là không nên, rốt cuộc đây không phải là việc ghét bỏ bình thường của anti-fan với người nổi tiếng, việc làm này không chỉ tồi tệ với mình Vương Nhất Bác, mà với bất cứ nghệ sĩ nào dính phải cũng sẽ thấy rất tức giận và bất bình. Trên thực tế, nếu bạn không thích một nghệ sĩ nào đó, bạn có thể bỏ qua các tác phẩm của họ và không chú ý đến bất cứ hoạt động nào của những người đó, chứ không nên làm những việc làm ảnh hưởng đến pháp luật và người khác như vậy. Bạn nghĩ sao về hành động của các anti-fan đối với những nghệ sĩ mà họ ghét? Với những hành động và việc làm như vậy bạn có thể chấp nhận được hay không?